Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tỉnh Lạng Sơn. Thưa quý vị, theo thông tin của Đài khí tượng Thủy văn Lạng Sơn, thời tiết các khu vực có mây, đêm không mưa, ngày trời nắng, gió nhẹ. Nhiệt độ sẽ phổ biến trong khoảng từ 19 đến 31 độ C, độ ẩm trong không khí ban ngày ở mức 75 đến 86%. Riêng khu vực Mẫu Sơn, trời rét với mức nhiệt dao động trong khoảng từ 16 đến 24 độ C, gió Nam cấp 4. Ban ngày trời nắng nóng, quý vị nên bôi kem chống nắng, mang theo các vật dụng che nắng phù hợp khi ở ngoài trời, bổ sung nước cho cơ thể thường xuyên, hạn chế làm việc hoặc ra ngoài trời nắng trong khung giờ từ 11 đến 15 giờ. Về đêm và sáng trời lại se lạnh, quý vị nên mặc thêm lớp áo khoác mỏng để bảo vệ sức khỏe. Và ngay sau đây sẽ là phần dự báo chi tiết cho từng khu vực trên địa bàn tỉnh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.